Xin kính chào các anh, các chị và các bạn. Hôm nay Lê Thịnh xin gửi đến các anh, các chị và các bạn bài hát Hương Lúa Quê Em. Đây là một bài hát chèo của soạn giả Hoàng Đức Long. Xin kính mời các anh, các chị và các bạn cùng lắng nghe. Xin chúc tới tất cả các anh, các chị và các bạn luôn vui vẻ, bình an và hạnh phúc. Xin cảm ơn các bạn. Mời em về với quê anh, mênh mông biển lúa em đẹp sóng xanh, thơm đóa hương ngát ngọt lành, tình người đầm thắm chân thành thiết tha. Đồng quê xanh biếc én biển lúa lao sao ngọt ngào câu hát ni. Vui bước chân nghỉ tiếng hát ni vang sương sớm răng răng mời làng quê. Nắng chiếu trên đê chiều về đồng trong nước trắng bóng cho trái.
ngón nghiêng.